Thế giới hôm nay xin chào các bạn. Các bạn thân mến, để tạo không khí vui tươi, kết nối mọi người lại với nhau trong cùng một cơ quan, đơn vị hay công ty, thậm chí là chỉ team bạn bè thôi, thì các trò chơi tập thể là một phần nhất định không thể thiếu trong một hoạt động team building. Nhưng thay vì chơi kéo co, chuyền tranh, chuyền nước gì đó có vẻ như không đủ độ vui, nên người ta đã sáng tạo ra rất nhiều trò chơi bựa đến nỗi khiến người trong cuộc lẫn người xem phải ngưỡng chín mạch. Nhưng đi cùng với đó là những tràng cười không ngớt. Muốn biết những trò chơi này là gì? Các bạn hãy cùng Thế giới hôm nay khám phá trong video. Choáng 9 trò team building bựa nhất Việt Nam khiến thế giới không dám chơi. Chiến hít đất đôi. Trò chơi đầu tiên trong video hôm nay chính là trò chống đẩy hít đất, rất quen thuộc với mọi người đúng không nào? Nhất là các bạn nam, đôi khi trò này được dùng để so kèo xem ai khỏe hơn. Tuy nhiên hiện nay trò này đã được nâng cấp lên một bậc, thay vì hít đơn giờ thành hít đất đôi, hay còn gọi là hít đất xếp hình. Những bạn nào từng là sinh viên chắc không lạ gì với trò này đúng không nào? Khi chơi, một bạn nữ sẽ nằm ngửa ở phía dưới, bạn nam nằm úp từ phía trên để hít đất. Mỗi lần chống đẩy, cả hai sẽ được gần nhau hơn. Bạn nam nào hít đất nhiều nhất thì cặp đôi đó sẽ chiến thắng. Nhưng khi bạn nam không còn đủ sức chống đỡ nữa thì các bạn có thể tưởng tượng được hai người sẽ trông như thế nào không? Dù là rất vui, nhưng trò team building này cũng làm cho cả người chơi và người xem phải đỏ mặt tía tai ngượng ngùng vì cái tư thế độc lạ nam trên nữ dưới này. 8. Đập bong bóng bằng mông. Đập bóng bằng mông được biết đến là một trong các trò chơi tập thể vui nhộn được nhiều người lựa chọn. Hẳn là nhiều bạn đã chơi trò này rồi, nhất là khi còn ngồi trên ghế nhà trường. Và giờ thì đập bóng bằng mông cũng là một trong những trò chơi được sử dụng phổ biến trong các chuyến du lịch, dã ngoại, tiệc tùng với phiên bản có bồ nam và nữ. Trong đó, bong bóng sẽ được buộc vào mông của người nữ, còn nhiệm vụ của người nam là đứng phía sau ép người tới, làm sao cho cả bong bóng nổ là được. Trong khi đó thì một vài team lại chọn cách đàn ông ngồi, còn phụ nữ thì dập lên. Đôi lúc thì cũng có những tình huống phát sinh ngoài ý muốn, như dập mãi mà bóng chẳng bể, thế là khán giả được fan cười bò, còn người chơi thì xin lỗi chịu không nổi. Bạn nào đã chơi trò này rồi, comment cho mọi người biết cảm giác như thế nào trong phần bình luận nhé. Bảy. Bú bia. Trò bú bia bằng bình gần đây cũng trở nên hot rần rần trên mạng xã hội bởi sự vui nhộn và bá đạo trên từng hạt gạo. Không chỉ lứa tuổi thanh niên ưa thích mà ngay những bậc lão niên cũng trải nghiệm trò này. Để tham gia trò chơi, bạn sẽ được tạo thành đôi với một người khác giới, nghĩa là sẽ có cả nam và nữ cùng tham gia. Mỗi đội được phát cho một bình sữa trẻ em, bên trong có chứa bia. Nhiệm vụ của người nữ là kẹp cả bình sữa vào nách rồi cho đồng nghiệp nam bú. Cái trò chơi này gợi nhớ về cái tuổi thơ nằm nôi đúng không các bạn? Khi người dẫn chương trình hô bắt đầu thì các đấng mày rau phải ra sức bú bình bia trong sự hò reo cổ vũ của khán giả. Cặp nào hết lượng bia trong bình trước thì sẽ là đội chiến thắng. Thế nhưng quá trình thi thố cũng đem lại không ít cung bậc cảm xúc cho người chơi, khi nhiều chàng trai bú bia quá nhiệt tình khiến cô gái ngại ngùng. Có cặp thì chàng trai quỳ xuống, còn thiếu nữ thì đứng ưỡn người về phía chàng trai để đồng đội mình sớm uống hết bia. Do mang lại tính liên tưởng cao nên trò này cũng bị xem là phản cảm trong mắt nhiều người. 6. Ăn trái cấm. Ăn trái cấm cũng là một trong những trò chơi tập thể gần đây được phổ biến rộng rãi trong các buổi sinh hoạt, giao lưu team building. Vui thì vui đấy, nhưng để chơi trò này, người tham gia phải cố gắng khắc phục sự ngại ngùng của mình, bởi những quả táo sẽ được treo ngay trước ngực người nữ. Sau đó thành viên nam sẽ phải dùng miệng áp sát người nữ và ăn cho tới khi hết trái táo. Cặp nào mà người nam ăn hết trái táo trên người đối phương trước thì đội đó sẽ chiến thắng. Liệu rằng các bạn nữ của chúng ta có dám tham gia trò này không nhỉ? Bởi vì trong quá trình những người nam cố gắng ăn hết táo nhanh nhất, hẳn là sẽ có lúc vô tình đụng chạm vào ngực của các cô gái. Nhưng dù sao cũng không thể phủ nhận trò chơi này cũng mang lại tiếng cười rộn ràng cho cả team. 5. Bịt mắt bắt sâu. Ngày xưa chúng ta hay chơi trò bịt mắt bắt dê, nhưng theo thời gian, trò này có vẻ không còn đủ vui nữa. Thế là người ta chuyển qua bịt mắt bắt sâu. Không biết là có bạn nào đã chơi trò này chưa nhỉ? Trò team building này cũng khá nhẹ nhàng thôi, nhưng lại bá đạo không thua gì trò bú bia hay ăn trái cấm.
Đội chơi vẫn là các cặp nam nữ, trong đó một người bị dán sâu và một người bắt sâu. Nghĩa là những tờ giấy sẽ vẽ minh họa hình con sâu được đính lên trên khắp người nữ. Người nam sẽ bị bịt mắt, sau đó phải mò mẫm khắp cơ thể người nữ do tìm để bắt sâu. Dù rằng được khuyến cáo là không dán sâu vào mấy chỗ không nên dán, nhưng để tăng hiệu ứng cuộc vui, người ta khuyến khích là dán sâu vào chỗ nhạy cảm thì cuộc vui càng nhiều tiếng cười. Đây được cho là trò chơi giải trí siêu hài hước, luôn giúp các bạn có những tiếng dở khóc dở cười. Tuy nhiên nó cũng vấp phải sự chỉ trích của một số người vì cho rằng mấy hành động mò mẫm gây phản cảm. Còn các bạn nghĩ sao về trò này? Hãy comment ý kiến trong phần bình luận nhé. 4. Ăn chuối. Chuối không chỉ là thực phẩm bổ dưỡng cho sức khỏe, mà còn là phương tiện mang đến tiếng cười cho bạn ở trò chơi ăn chuối. Tuy nhiên việc lột chuối ăn thông thường thì không hấp dẫn đúng không nào? Thế nên người ta mới nghĩ ra việc bịt mắt và đút chuối cho nhau ăn. Trò chơi này cũng khá khó, vì quả chuối không khéo được đút vào miệng bạn chơi mà toàn vào mặt với mũi thì ối rồi ôi. Với trò ăn chuối này cũng có nhiều phiên bản, tùy theo sở thích của mỗi team, có thể là cả hai bạn nam nữ đều bịt mắt. Bạn nam sẽ lột chuối và tìm bạn nữ để đút ăn, hay là một bạn nằm xuống cắn quả chuối trong miệng, người còn lại sẽ dùng miệng lột chuối để ăn. Đội nào ăn hết trước thì thắng. Nói chung thì với trò này cũng làm người ta liên tưởng nhiều cái hay ho lắm, và không phải ai cũng đủ can đảm để mà tham gia. Cố lên, cố lên. Tao mày ăn chuối luôn, ăn luôn. 3. Truyền đồ vật bằng miệng. Một trò chơi rất thú vị để tăng tinh thần đoàn kết, không chỉ thôi học sinh, mà ngày nay cũng được các nhóm lựa chọn để vui chơi, đó chính là truyền đồ vật bằng miệng. Thường thì các team sẽ chơi truyền lá bài, các thành viên nam nữ đứng xen kẽ, sau đó dùng miệng để hút lá bài dính vào miệng và truyền cho người tiếp theo. Mường tượng một tí thì trông như đang homo gián tiếp các bạn nhỉ. Ở trò này thì ngoài lá bài, bạn cũng có thể truyền giấy, truyền bong bóng hay truyền thư tùy thích. Nói chung là truyền gì thì cũng sẽ đem đến cho bạn và cả đội của mình những giây phút hài hước bởi sự khó đỡ của trò chơi, còn người xem thì được chọn cười thoải mái. 2. Dập tắt nến. Chỉ cần nghe tên thôi, chắc hẳn nhiều bạn sẽ nghĩ trò chơi này phải được tổ chức trong nhà kín. Ấy thế nhưng lại ngược lại à nhé. Mỗi đội phải chuẩn bị một chiếc thắt lưng, nến, dưa leo và cây dù. Sẽ có một người mang thắt lưng, buộc dưa leo vào eo cho nó thòng xuống bên dưới, và bạn sẽ có nhiệm vụ dập tắt nến bằng chính quả dưa leo đó. Tuy nhiên bạn không được dùng tay đâu nhé. Ai là người làm tắt hết nến trước sẽ là người chiến thắng. Nhiệm vụ trông khá dễ chơi này, nhưng lại chơi không dễ đâu nhé. Khi trái dưa leo cứ đung đưa, chứ làm gì mà theo đúng ý mình, sự bất lực của người chơi sẽ tạo nên tiếng cười cho người xem. Ngoài ra thì biến tấu của trò này còn có thả bút chì vào chai, hay như trò chọi trứng, cũng khiến người chơi và người cổ vũ cười vỡ bụng. 1. Nhặt của quý. Vì là một trò chơi nên chẳng có gì quý giá để nhặt đâu nhé, các bạn đừng tưởng bở. Trò này được các cựu học sinh ở Cửa Lò tổ chức chơi trong buổi họp mặt 20 năm ngày ra trường. Theo đó thì một người đàn ông bị bắt phải ngồi dạn chân trên một cái ghế. Sau đó người ta xé những mảnh giấy để ở vị trí gần chú chim họa mi của người nam. Mấy chị em phụ nữ sẽ tạo thành vòng tròn đi xung quanh người đàn ông. Khi có lệnh của người điều khiển trò chơi thì mọi người tranh nhau nhặt những tấm giấy. Ai không nhặt được thì sẽ bị loại khỏi cuộc chơi. Đông tay tranh giành nhau kiểu này, có khi nào nhặt được cái của quý thật không các bạn? Chứ những biểu cảm của người đàn ông thì thật giống như anh ta mất của quý không biết bao nhiêu lần. Theo bạn thì trò nào trong danh sách hôm nay là bựa nhất? Và bạn đã chơi những trò nào? Hãy comment trong phần bình luận cho mọi người biết nhé. Xin chào và hẹn gặp lại!